Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình tiếp tục làm một video cho series review account for Warpath. Cái account ngày hôm nay mình mượn được nó là một account của dân cày chay ở S20. Hiện tại đang là clan NW của S20. Và chúng ta sẽ cùng xem cày chay ở S20 thì nó sẽ có cái điều gì và có những cái điểm đặc biệt gì. Ok. Rồi, trước tiên thì soi thông tin về profile của cái anh chàng này. Thì cái account này các bạn có thể nhìn thấy là nó đang có VIP 14, điểm lực chiến là 174 triệu với 1,45 triệu điểm giết. Điểm giết của anh ta ở đây thì nói lên khá là nhiều và chứng tỏ anh chàng này là một trong số những anh chàng rất là chịu khó đánh nhau. Khi cái điểm giết của anh ta bậc 13 là 211k và 14 là 109k. Trong khi đó bậc 15 là lên đến 96k, một con số rất là ấn tượng đối với một cái tài khoản ở S20 với mức lực chiến 174 triệu. Ok, với cái mức lực chiến như thế này và điểm tiêu diệt như này, chúng ta sẽ cùng xem qua cái bảng xếp hạng thế giới của S20 xem là một cái máy chủ được mệnh danh là cái server chết thì nó sẽ có những cái điều gì đặc biệt. Rồi, một cái server S20 trước đây nổi đình nổi đám ở trong thế giới Warpath, nhưng sau một vài biến cố ở trong máy chủ thì dẫn đến là hiện tại cái mức lực chiến tổng của máy chủ nó giảm khá là nhiều. Khi mà kinh công rời bỏ S20 để đến với S19 thì các cái boss của server S20 đã bỏ đi cực kỳ nhiều. Điển hình nhất là các bạn có thể nhìn thấy đây là người sở hữu vị trí top 1 của máy chủ là Thanh Tú, mới chỉ có thứ hạng là 280 triệu. Người thứ hai là 272 triệu và anh chàng của chúng ta đang sở hữu mức lực chiến 174 triệu thì xếp hạng thứ 250. Một con số rất là cao đối với một máy chủ như thế này. Với cái điểm Q của anh ta thì anh ta đang xếp hạng thứ hơn 1000. Wow, chứng tỏ là cái máy chủ này chiến đấu rất là nhiều. Bởi vì 1 triệu 4 điểm giết mà đã đứng thứ 1000. Nghe có vẻ hơi ảo. Chứng tỏ là cái bảng xếp hạng này nó đang bị lỗi anh em ạ. Chứ làm gì đến cái chuyện như thế này đúng không? Chúng ta có thể vuốt qua một vài cái thông tin là đã thấy, ví dụ như anh chàng này 1 triệu 3 đã 60 mấy rồi. Ok, thì chứng tỏ là cái bảng xếp hạng này nó có chút vấn đề. Mình xin lỗi anh em. Chứng tỏ là 1 triệu 4 thì nó xếp thứ 3 mấy thôi nhờ. Và người nhiều điểm giết nhất ở trong máy chủ S20 là ACR thuộc Liên minh UFC với mức lực chiến là 256 triệu. Một cái con số rất là khiêm tốn và đã được xếp top ở trong cái máy chủ S20 rồi. Và đó, tất cả những cái điều này nó chỉ có vậy thôi. Ok, thu thập tài nguyên xem nào. Với cái khả năng là thu thập tài nguyên là 22,5 triệu thì anh ta đang đứng thứ là 201 của máy chủ này. Và người xếp hạng cao nhất là Eric Ten Hag đang sở hữu cái điểm thu thập tài nguyên là 35 tỷ. Ok, rất là nhiều nhỉ. Và cái số lượng người chơi ở S20 này cũng khá là khiêm tốn, cho nên là mình hay gọi những cái máy chủ dạng như S20 là máy chủ chết. Và thực ra là khi những người chơi chúng ta chơi ở đây thì chủ yếu là còn niềm đam mê, bạn bè và những thứ hoài niệm để có thể níu kéo chúng ta lại. Ok, rồi tiếp tục là chúng ta sẽ cùng xem chi tiết về cái tài khoản này, xem là cái phần xây dựng của anh ta thì xây dựng đến đâu rồi. Tường thành kiên cố thì đang có 3 mặt là level 30, trong đó một mặt còn lại là level 98. Hai cái tòa chứa máy bay vẫn đang là level 25, level 26 và một cái tòa còn lại là level 28. Trại lính thì chúng ta đều có full level 32 hết cả rồi. Ok, không có gì để đáng nói cả. Xưởng sản xuất này, rồi là phòng nghiên cứu này thì chắc chắn là level 32 hết rồi. Vậy là chúng ta chỉ còn lại đâu đó những cái nhà chứa máy bay. Thì mình đoán là nhà chứa máy bay này anh ta không chơi máy bay. Ok, thì có thể là không cần nâng cấp nhỉ.
Rồi chúng ta sẽ cùng xem sĩ quan đối với một cái tài khoản 174 triệu ở server chết thì chúng ta có cái gì. Khá là tuyệt vời. Anh ta đang đầu tư vào thần kiếm quốc gia với bộ kỹ năng là 4244 rồi. Vậy là còn thiếu một chút nữa thôi là đã có thể max skill được anh chàng này rồi. Tuyệt vời. Chúng ta có 3 sĩ quan spanner, cỗ máy chiến tranh, mũi giáo thần, rồi anh chàng hoàng kim thần ưng, cô làng Percy, bạch lang, rồi Antonia Shevchenko. Đấy. Đây là những cái sĩ quan mà đã có thể nâng cấp full rồi. Còn lại thì những sĩ quan khác thì anh ta không có điều kiện để đầu tư nhiều vào những cái dàn sĩ quan khác. Chúng ta có thể thấy là hầu như là toàn là level 1 hết thôi. Các kỹ năng đều là level 1 hết cả. Ok. Đấy. Còn 2 sĩ quan quầy rượu nữa cũng chưa có mở khóa. Rồi sĩ quan không quân thì sao? Đây đúng như mình dự đoán rồi. Anh ta không chơi về không quân, anh ta chỉ đầu tư về mặt lục quân thôi. Không quân không có sĩ quan nào đáng để chúng ta có thể theo dõi cả. Rồi, do vậy là cái mặt đơn vị thì mình cũng đoán là các đơn vị anh ta tập trung chủ yếu vào lục quân. Và anh ta đang chơi theo trường phái về các đơn vị pháo là chính. Chúng ta có thể nhìn thấy một đơn vị dàn phóng tên lửa 8.0, một đơn vị pháo của Liên minh Tự do 9.2 và một đơn vị pháo chống tăng của Sư đoàn Tiên phong là 9.0. Đơn vị này thì hầu như là vẫn đang giữ mức điểm khá là khiêm tốn khi chưa mà có thể nâng cấp mắc tất cả được. Còn đơn vị pháo chống tăng 9.0 chúng ta còn có, anh ta cũng đang nâng cấp dần với đủ điều kiện về cấu kiện tinh chế nhưng mà cũng chưa nâng. Thì không biết anh ta đang để làm gì. Ok. Rồi bên đơn vị dàn phóng tên lửa này thì sao? Cũng nâng vừa đủ thôi. Và một người chơi hệ pháo thì có lẽ là mình sẽ đoán là anh ta máy bay không có gì. Đó. Tất cả những đơn vị máy bay mà anh ta mở được thì anh ta dùng để ghép cho đơn vị lục quân hết. Có nghĩa rằng chúng ta không nên đầu tư vào máy bay. Ok, đấy là theo lời khuyên của anh chàng này là chúng ta không có điều kiện để đầu tư máy bay. Và mình thấy là anh ta đang nâng cấp về các đơn vị bộ binh. Có 3 đơn vị bộ binh của Đảng Trật tự chuẩn bị đến sắp có rồi. 2 đơn vị bộ binh của Sư đoàn Tiên phong và 2 đơn vị bộ binh của Liên minh Tự do. Chắc là anh ta đang muốn trải nghiệm các đơn vị bộ binh. Mà mình đoán là anh ta sẽ có khả năng nâng cấp được 3 đơn vị bộ binh này lên cao nhất có thể. Ok. Rồi và với bộ kho đồ như vậy thì chúng ta sẽ cùng xem cái nghiên cứu của anh ta như thế nào. Ok. Rồi đây là tất cả các cây công nghệ nghiên cứu của anh ta, trong đó có những cái cây công nghệ là công nghiệp này, rồi là vinh dự thành phố, phòng thủ cơ bản đều đã được mắc hết cả rồi. Riêng cái cây quân đội thì anh ta còn có 3 cái mục nữa chưa nghiên cứu, là bởi vì chắc là anh ta đầu tư chủ yếu vào nhánh Liên minh Tự do, cho nên là 3 cái mục này anh ta không quan trọng lắm nhỉ. Đó, rồi là tác chiến nâng cao tác chiến nâng cao thì nhánh bộ binh chưa có gì, nhánh xe tăng cũng chưa có gì, nhánh máy bay cũng không có nốt, và anh ta đúng tập trung chủ yếu vào nhánh pháo. Pháo binh của anh ta nghiên cứu full tất cả rồi, có nghĩa là vàng hết rồi. Và anh ta cũng đang dồn vào chiến tranh hiện đại, đúng không? Là bộ binh thì cũng chưa có, là xe tăng cũng chưa có, và pháo anh ta cũng đang nghiên cứu. Tất cả các mục mà anh ta đang nghiên cứu chủ yếu là để mở khóa các mục tiếp theo. Và anh ta sắp sửa kích hoạt được một trong 3 cái mục này rồi. Đấy, yêu cầu nâng cấp cái mục này lên level 10. Thì lên level 10 này nó sẽ yêu cầu tất cả 3 cái này lên level 8. Nghe có vẻ là phần nghiên cứu của anh chàng này đi khá là đúng hướng. Trong khi đó là một người chơi cày chay, chúng ta không thể nghiên cứu dàn trải được, đúng không? Đó, thì đây cũng là một trong số những yếu tố mình đánh giá điểm cộng đối với anh chàng này. Xác định ngay từ đầu là mình chơi theo pháo, và đã theo pháo thì tất cả những nghiên cứu mình sẽ dồn vào pháo. Phòng thủ nâng cao anh ta cũng nghiên cứu một cách nửa vời thôi, chắc là đang nghiên cứu dở thì nó ra mất 2 cây công nghệ kia, cho nên anh ta dừng lại. Đây là một trong số những cái điều mà anh em có thể học được từ cái tài khoản này. Rồi đối với cái tài khoản này thì mình chỉ đánh giá một điểm trừ duy nhất, đó là ở S20 anh ta mới đang giữ VIP 14, một trong số những cái cấp level VIP của khá là khiêm tốn. Bởi vì anh ta không có nhiều vàng để đầu tư vào VIP, và anh ta không có nhiều điểm để anh ta có thể đầu tư vào điểm VIP. Bởi vì là một server chết thì không có nhiều lượng tiền nạp vào trong trò chơi, do đó chúng ta không có nhiều điều kiện để mở các phần dương liên minh. Đó, thì toàn bộ những cái thứ mà anh ta có thể mua được là chúng ta có thể thấy anh ta đã mua hết rồi.
Và những thứ mua bằng vàng là cấu kiện tinh chế thì anh ta không bỏ qua cái nào cả. Riêng có cái phần không quân là anh ta không mua, chắc là một là không đủ tiền, hai là anh ta không đầu tư vào không quân cho nên là cũng không đầu tư vào mục này nốt. Ngoài ra anh ta đang tích cực là tích vé, không biết anh chàng này sẽ nhắm đến máy chủ nào đây nhờ. Đó, rồi chúng ta cũng sẽ xem qua một vài các cái kho đồ khác để xem anh chàng này mua sắm như thế nào. Kho liên minh thì sao, anh ta cũng đã mua hết những gì có thể mua, ví dụ như là giấy phép tiến vào. Rồi tại sao mình lại anh ta lại phải mua giấy phép tiến vào ở một cái máy chủ chết như thế này? Thì mình có hỏi anh ta là S20 liệu đã thống nhất chưa và S20 liệu đã có đường cao tốc chưa? Thì thậm chí cái khái niệm đường cao tốc anh ta cũng chưa có. Đó, chưa hiểu rõ về thế nào là đường cao tốc thì mình đoán rằng là S20 thậm chí không có cái đường cao tốc này, dẫn đến tất cả các người chơi đều phải tích cực mua cái này thì để tiến vào các thành phố khác nhau. Điều đó rất là đáng tiếc đối với một máy chủ chết. Thì đáng nhẽ là cái máy chủ chết như vậy thì chúng ta phải tập hợp, phải thống nhất được và phải xây dựng được cho mình một cái đường cao tốc để cho các thành viên có thể di chuyển tự do ở trong máy chủ mà không mất vé chứ nhỉ, đúng không? Rồi ở đây thì mình thấy là theo như chủ account này chia sẻ thì anh ta tất cả những cái điểm liên minh, anh ta ngoài mục luồng mua 3 cái này thì anh ta còn mua cái phần tăng tốc để có thể tham gia được các sự kiện. Đây chính là một cái điều rất đáng tiếc, bởi vì do anh ta mua tăng tốc cho nên là anh ta sẽ không đủ điểm để mua điểm VIP để đầu tư vào VIP nâng cấp cao hơn có thể. Đó chính là cái điều mà thiệt thòi đối với cái account này. Rồi chúng ta sẽ xem qua cái phần kho đồ của đấu trường. Đấu trường thì hiện tại là như anh em thấy là tài khoản này đang ở vị trí hạng số 5 trong đấu trường này. Và tất cả các điểm đấu trường mà anh ta mua được thì đây là những thứ mà anh ta đang nhắm mua. Điểm anh ta có, anh ta sẽ mua về su bia là chắc chắn rồi, cấu kiện cờ lê cũng ok, và anh ta đang tập trung mua vào cái bình năng lượng. Và do không có nhiều lượng dương từ liên minh để có thể gọi là hít ké thì anh ta ngoài việc mua tất cả những thứ này thì anh ta còn đầu tư vào tài nguyên là 1 và tăng tốc là 2. Toàn bộ những cái thứ mà điểm liên quan này anh ta đều phải đầu tư vào tăng tốc và tài nguyên. Đó chính là cái điểm thiệt thòi cho cái account này ở S20. Một trong số những cái máy đấm rất khỏe nhưng mà do sinh ra không đúng thời thành ra là nó hơi bị thọt. Mình cảm nhận nó là hơi bị thọt như vậy. Rồi cái điểm tiếp theo là liên quan đến điểm chiến dịch. Chúng ta sẽ xem anh ta chi tiêu như thế nào trong phần chiến dịch này. Đó, những cái mục mà giảm giá thì là đều hầu như là cũng là đang mua, và nhất thiết là cái vé này cũng mua rồi. Cái điểm chiến dịch thì anh ta cũng mua phần nguyên liệu, phần tài nguyên để có thể nâng cấp được các công trình cũng như là nghiên cứu. Rồi sang bên phần mục không quân này thì nào, đó, do anh ta không chơi không quân cho nên tất cả những điểm có được từ phần chơi chiến dịch anh ta chỉ mua vé thôi. Còn lại là tất cả những thứ liên quan không quân anh ta không chơi. Và rõ ràng anh ta xác định rõ ngay từ đầu, quan điểm ngay từ đầu là do mình cày chay, sinh ra không đúng thời điểm, thế nên là mình không thể có mưu cầu về mặt không quân được. Đây chính là một trong số những cái tư tưởng rất hay mà anh em newbie hoặc những anh em ở S55 chúng ta nên xác định ngay từ đầu. Và nếu như chúng ta không chơi, không đầu tư, không nạp thẻ, không mua sắm các cái đồ vật ở trong này thì có lẽ là nên xác định cho mình một hướng chơi. Và thậm chí là anh ta cày chay nhưng anh ta cũng không phải là dạng cày chăm quá, bởi vì mình thấy là ở đây anh ta mới chỉ có 2 cái base skin rất là cơ bản, một cái base skin đợt kỷ niệm cho, và còn lại một cái base skin được free nữa là cái base skin này anh ta cũng không có, chứng tỏ là vừa cày chay nhưng lại lười nữa. Ok, rồi đấy, xin phép chủ account một chút là mình hơi chê, bởi vì là mình đã mang tiếng cày chay nhưng mà mình lại còn lười. Rồi ở đây chúng ta có thể thấy cái phần sĩ quan là anh ta có anh chàng thủ hộ sự thật. Tại sao lại có anh chàng thủ hộ sự thật như thế này? Thì theo chia sẻ của account này là trong giai đoạn đầu của trò chơi, khi mà các boss của S20 vẫn còn đang thịnh hành, đang quấy phá ở S20 thì anh chàng này là một trong số những cỗ máy chiến đấu, và anh ta được phần thưởng là do các boss tài trợ cho một vài cái gói, còn lại là anh ta không đầu tư gì cả. Và từ đó đến bây giờ anh ta chưa nạp bất cứ một đồng nào vào trong trò chơi game này. Thì đó là lý do tại sao anh ta có thủ hộ sự thật, nhưng cái tài khoản của anh ta vẫn đang rất là cùi bắp. Ok. Nhờ. Đấy, thì đây là một trong số những cái account mà mình mà có bạn đã gửi đến mình. Thì thông qua cái video clip này mình cũng mong muốn chia sẻ với những anh em ở server mới. Và nếu như chúng ta đã xác định chơi ở trong trò chơi game World Pass này thì anh em có thể đầu tư một chút. Và nếu như chúng ta đã không đầu tư thì chúng ta cần phải xem là thiên thời địa lợi và nhân có hòa không.
Thiên thời đó chính là máy chủ của chúng ta có nhiều boss không, ví dụ như là như thế này, kiểm tra như thế này. Và địa lợi đó là chúng ta có sinh ra trong một clan có nhiều boss không. Và nhân hòa đó chính là chúng ta có anh em bạn bè chiến hữu đông không. Mình có đưa ra một lời khuyên dành cho chủ account này là tại sao bạn không di chuyển đến một máy chủ khác có một lượng boss nhất định. Bởi vì cái công xứng đáng với cái mức tiêu diệt như anh ta thì anh ta xứng đáng có ở vị trí ở một trong số những clan khỏe hơn. Thì anh ta cho rằng là đi đâu thì đi nhưng mà cũng cần phải có bạn bè đi cùng. Và tất cả những bạn bè của anh ta thì cũng đang tích được một lượng vé nhất ở định thì để tìm một cái máy chủ mới. Do đó là những nhà tuyển dụng thì chúng ta cũng có thể tìm kiếm đến S20 để tuyển dụng những người chơi ở máy chủ này nhé. Thì đây là một trong số những cái tài khoản rất là cơ bản thôi. Đó không phải là cao siêu, không phải là boss gì ở trên video clip của mình, trên channel của mình. Rồi, thì đây là toàn bộ những cái nội dung liên quan đến tài khoản này. Hy vọng là anh em có thể thấy thích cái video clip này thì cho mình một like, share và subscribe cái channel của mình. Và mình rất welcome tất cả những anh em có chia sẻ đến mình những cái tài khoản của anh em để chúng ta có thể khoe đối với cộng đồng thế giới, biết được nhiều hơn về cách chơi của anh em và những cái nội dung mà anh em đang nâng cấp và cảm nhận của anh em về trò chơi game này. Ok. Và một lời khuyên rất đáng giá của chủ account dành đến cho tất cả những người chơi trong trò chơi Warpath đó là gì? Vàng thì chúng ta nên đầu tư vào VIP chứ đừng để thọt như VIP như bạn này. Và tất cả những thứ đó là gì? Chúng ta nên bỏ qua cái tôi cá nhân để đầu tư và để đầu quân cho những cái liên minh, cho những cái chủ liên minh khỏe để chúng ta có lực, để chúng ta có thể tham chiến được lâu hơn ở trên chiến trường. Ok. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip liên quan đến review account lần sau. Goodbye, see you again.